Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình làm một công thức rất là đặc biệt luôn. Một video tổng hợp các món ăn từ bánh tráng. Bánh tráng dẻo của Việt Nam làm ra được tất cả các món, vừa ngon vừa dễ nè. Ai cũng có thể làm được luôn á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Mình dùng hôm nay là hai loại hình tròn và loại hình vuông, đều là bánh tráng dẻo của Việt Nam. Bánh tráng dẻo loại bánh tráng lạc Việt Nam ha. Mình không có dùng cái loại bánh tráng mặn. Bánh này thì các bạn tìm mua ở chợ hoặc là siêu thị đều có. Công thức đầu tiên thì mình sẽ dùng tép. Các bạn lột vỏ xong, mình sẽ rửa cho sạch để ráo rồi mình đập dập. Sẽ băm sơ lại cho nó hơi nhuyễn một chút để mình làm cái phần nhân. Tiếp theo là mình cho vào đây cà rốt, sắc hạt lựu nè. Hành tây cũng sắc hạt lựu luôn. Mình nêm vào trong này 1 muỗng cà phê hạt nêm. Thêm chút xíu tiêu xay. Và các bạn trộn đều lên. Phần nhân này là mình làm há cảo ha. Trộn cho phần tép của mình nó quyện cùng với củ hành và cà rốt. Rồi cái mình để đây một chút xíu cho nó thấm. Bánh tráng này mình dùng cái loại hình vuông nha. Các bạn sẽ cắt đôi nó ra. Xong rồi cái mình gập nó lại, mình nhúng nước. Nhúng sơ qua thôi ha, không có cần phải nhúng lâu. Xong rồi các bạn sẽ cho nhân vào giữa nè. Tiếp theo thì mình sẽ cuộn nó lại. Cái hình dạng thì tùy các bạn nha. Mình làm cái hình dạng này cho nó đơn giản, ai cũng làm được hết. Túm cho nó sát vô. Cái phần bánh mà mình đã nhúng nước rồi thì nó mềm, mình tạo hình nó cũng dễ lắm. Xếp xong hết thì các bạn chốt vào trong cái xửng hấp. Mình lót ở bên dưới là miếng giấy dầu ha, cho nó đừng có bị dính. Thoa sơn lớp dầu. Đem hấp 5 phút. Sau 5 phút là bánh nó chín rồi. Cái phần nhân này cũng ít cho nên là mình hấp ít thôi, không có cần phải hấp lâu quá, bánh nó bị nhão nha. Bánh này thì mình sẽ ăn cùng với nước tương pha chút xíu giấm đường cho nó đậm đà thì mình chấm nó mới ngon. Giống y như là cái bánh há cảo mà mình làm bằng bột luôn á. Rất là ngon luôn. Công thức thứ hai thì đầu tiên ở đây là mình có một khúc nhỏ cà rốt sắc hạt lựu. Bên đây là mình có củ hành tây và nấm mèo, tất cả mình sắc hạt lựu nhỏ nhỏ. Thịt xay ha, mình dùng thịt nạc á. Phi thơm cái phần hành tây trước nha, mình xào cho nó săn thơm lên. Xong rồi cái mình lấy thịt cho vô mình xào để làm phần nhân bánh cuốn hay là bánh ướt. Các bạn xào ở lửa lớn nha, để cho phần thịt nó săn thơm mà nó không có bị dính. Tiếp theo thì mình sẽ cho phần cà rốt vô. Mình xào cho cà rốt nó chín nha. Chín sơ thôi, không có cần phải chín kỹ đâu. Rồi cho nấm mèo vô, tại vì chút mình còn hấp lại. Nêm vào trong này đường, hạt nêm, tiêu xay. Cuối cùng là trộn đều lên. Rồi cái mình tắt bếp được rồi. Mình sẽ nhúng cái bánh tráng vào trong nước. Nhúng sơ qua các bạn sẽ dỡ lên liền ha, không cần nhúng lâu đâu. Cho bánh tráng nó dẻo mềm. Rồi cái mình cho nhân vào giữa nè. Bây giờ thì mình sẽ túm nó lại để mình xếp giống như là cái hình vuông vậy đó. Bánh ướt hay là bánh cuốn có nhiều cái hình dạng khác nhau, tùy các bạn xếp nha. Mình xếp gặp lại vậy nè, cho nó phủ đều phần nhân. Xong rồi xếp qua bên đây lót miếng giấy dầu, thoa sơn lớp dầu cho nó đừng có bị dính. Cũng tiếp theo mình làm thêm một cái hình dạng mới nữa nha, cũng dùng cái bánh tráng tròn. Các bạn cũng cho nhân vào giữa nè, thêm chút xíu bắp cải. Mình sẽ túm nó lại giống như là cái bánh túm của miền Tây, túm tròn đều để nó ra cái hình dạng bánh túm đẹp và nó đều nha. Tiếp theo là cái bánh hình vuông. Mình cũng cho nhân vào giữa nha. Nhân mỏng thôi, không có cần dày, tại vì bánh tráng của mình rất là mỏng. Mình sẽ xếp nó lại y như cái bánh cuốn vậy đó. Bánh ướt ha. Cái bánh ướt thì mình túm hai đầu. Rồi túm sát vô. Làm xong thì các bạn xếp nó vô nha. Mình cũng phải quét một lớp dầu mỏng để cho bánh nó không có bị dính vào nhau. Xếp vô hết.
có dầu á, chút mình hấp lên bánh nó cũng bóng nữa. Rồi các bạn quét đều hết những cái bánh còn lại rồi mình đem đi hấp. Mình cũng hấp 5 phút với lửa vừa thôi là bánh nó chín. Sau 5 phút là được rồi nha. Phần nhân mình cũng chín sẵn. Bánh tráng các bạn đừng có hấp lâu, nó bị mềm không ngon. Bánh cuốn, bánh ướt hay là bánh túm mình sẽ ăn cùng nước mắm chua ngọt, giống như là các bạn làm bánh ướt chảo hay là bánh ướt bằng khuôn. Rất là ngon ha, nhìn giống y như mình làm bằng bột vậy đó. Chỉ với bánh tráng mà ra rất là nhiều loại bánh khác nhau. Mình có ăn kèm với trứng luộc để cho nó ngon nè. Một công thức tiếp theo thì mình có cà rốt bào sợi. Bên đây là bắp cải mình cắt nhỏ, có 2 loại ha, bắp cải trắng và bắp cải tím. Cũng là thịt nạc xay ra, hành tím và tỏi băm. Phi thơm phần hành tỏi trước nha, cho nó săn thơm lên. Các bạn sẽ cho thịt vô xào. Mỗi một công thức thì mình sẽ làm khác nhau á, tùy các bạn lựa chọn nha. Thịt nó đã săn thơm rồi, bây giờ các bạn sẽ cho lần lượt cái phần bắp cải và cà rốt vô nè. Cho vô mình xào hết luôn. Phần nhân này á, thì mình xào cho nó giòn giòn. Xào sơ qua cho nó xẹo lại bớt đi rồi cái mình hãy nêm gia vị vô. Nêm vào đây hạt nêm nè. Trộn sơ cái. Không có cần phải nêm cho nó đậm quá nha, mình chỉ nêm hơi hơi thôi là tắt bếp. Bánh tráng mình cũng nhúng nước sơ qua. Rồi bây giờ các bạn sẽ bắt đầu cuốn nó nha. Mình cho phần nhân vô nè, dàn cho nó mỏng mỏng ra. Rồi các bạn có thêm tép luộc á, mình cho vô, cuộn nó lại để có được cái bánh cuốn tôm thịt vừa ngon vừa dễ. Công thức này mình không có dùng bún, cũng không cần rau cải. Các bạn làm thử nha, ăn ngon lắm á. Chấm cùng là nước mắm chua ngọt, cho thêm chút xíu tương xay vô, trộn lên cho nó thơm. Một ít đậu phộng rang. Một món bánh cuốn hay là gỏi cuốn theo cái kiểu mới. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình nha. Rất là ngon luôn á. Phần bắp cải thì nó giòn giòn nè, có thêm tôm nữa, mình chấm vô nước mắm hấp dẫn lắm. Rồi một công thức tiếp theo nữa, mình có đậu xanh nấu chín. Đây là dừa rám nạo. Mình cho vào đây đường ha, để mình làm bánh cuốn ngọt á, dằn thêm chút muối. Rồi bây giờ các bạn sẽ bắt lên trên bếp, mình sên cái phần nhân này cho nó chín. Mình xào lửa dừa cho nó chín từ từ thì nó không có bị khét. Tiếp theo là đậu phộng rang, mình giã cho nó dập ra hoặc là mè rang cũng được. Xào sơ lại cho nó ráo một chút nữa được rồi. Cũng là nhúng nước cái bánh tráng trước nha, xong rồi các bạn hãy cho nhân vô. Mình túm 2 cái đầu lại cho phần nhân nó đừng có bị rớt ra, nó gọn gàng hơn. Cuốn lại. Bánh cuốn ngọt đã sẵn sàng rồi nè. Thích ăn ngọt đó thì mình làm kiểu này nha. Ăn vậy đó là ngon rồi. Vừa ngọt vừa béo nè. Đậu xanh thì bùi bùi, bánh tráng thì dẻo dẻo. Ăn ngon lắm các bạn, đơn giản mà ăn ngon. Các bạn thử nha. Công thức tiếp theo là bánh tráng nướng, thì mình có một cái trứng đánh tan ra. Bánh tráng thì các bạn cho vào chảo, mình quét sơ một lớp bơ. Có bơ thì cái bánh của mình nó thấm và nó thơm nữa. Rồi hả, quét một lớp trứng lên trên. Quét đều lớp trứng cho cái bánh nó giòn nha. Rồi bây giờ mình lấy thịt mình cho vô. Phần thịt này là mình xào thơm lên nè, cho nó chín sơn cái. Lạp xưởng các bạn cũng chiên ra. Cái phần topping thì tùy mình nha. Có thể cho lạp xưởng hay là xúc xích hay là chả lụa gì đó. Kết hợp thêm là con ruốc sấy chín, hành lá sắc nhỏ. Rồi mình đậy nắp để lửa nhỏ nha. Khi mà các bạn thấy cái phần hành nó dịu lại á, là bánh tráng nó cũng chín giòn rồi. Bây giờ mình sẽ lấy nó ra luôn ha. Một miếng bánh tráng nướng đầy đủ màu sắc, ăn kèm tương ớt, mayonnaise. Mình làm cái miếng này cũng to nè, mình ăn no luôn á. Nếu mà thích ăn thêm á thì các bạn làm 2 miếng nha. Bây giờ mời các bạn cùng thử nha. Giòn rụm, thơm phức,
có thêm lạp xưởng á, ăn nó ngọt ngọt và nó thơm đặc biệt hơn so với mình ăn xúc xích á. Một công thức tiếp theo là mình có củ sắn nha. Xắt mỏng ra xong rồi cái xắt sợi lại, các bạn cũng xắt hạt lựu nhỏ nhỏ. Củ hành tây mình dùng gốc tư thôi, cũng xắt ra nhỏ nhỏ. Xong rồi các bạn cũng xắt hạt lựu lại cho nó đều đều. Nấm mèo mình xắt nhỏ nha, nhớ ngâm nước trước cho nó nở. Rồi cái băm sơ sơ lại cho nó ra cái hạt lựu nhỏ nhỏ vậy đó, mình ăn nó giòn giòn. Một củ khoai lang, các bạn bào sợi ra nhỏ nhỏ. Mình có thêm một gốc cà rốt cho nó có màu đẹp á. Rồi bây giờ sẽ cho thịt vô nè, 100g thịt cho vào đây. Mình làm cái phần này là cái phần chả giò. Tất cả các nguyên liệu mình cho vô hết luôn nha. Và mình thêm vào đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê đường, thêm chút xíu muối. Cuối cùng là tiêu xay, không thích thì bỏ qua ha. Trộn đều lên cho gia vị nó thấm đều vô trong khoai lang và thịt. Cái phần nhân này thì mình làm nhớ là phải khô ráo. Đây là cái nước giấm nè, giấm này mình dùng giấm ăn bình thường thôi. Mình thêm vào đây muỗng canh đường. Cái hỗn hợp này quét lên bánh tráng giúp cho bánh tráng nó ướt và nó giòn hơn. Mình quét đều luôn nha, cho nó thấm nhiều nước. Xong rồi cái mình để qua bên, quét tiếp cái bánh thứ hai. Quay trở lại cái bánh đầu tiên nó mềm dẻo rồi thì mình sẽ cuộn nha. Các bạn sẽ cho cái phần thịt và khoai vô. Mình cuộn cho nó hơi dài dài ra một chút. Túm hai cái đầu lại nè. Rồi các bạn cuộn chả giò thì mình nhớ cuộn cho nó hơi chặt tay một chút nha. Mình chiên lên chả giò nó mới dẻ ngon. Rồi xong rồi ha, mình để qua một bên. Cũng cuộn lần lượt cho đến hết cái phần mà nhân. Làm xong rồi thì bây giờ mình đem đi chiên. Dầu vừa sôi nóng thì các bạn thả chả giò vô chiên. Mình chiên ở mức lửa nhỏ vừa thôi nha, tại vì phần nhân là nó sống á, chiên từ từ để cho nhân chín kỹ. Chiên thì các bạn để yên vậy nè, không cần phải đảo. Khi mà mình thấy cái mặt ở bên dưới bắt đầu nó cứng lên nè, mình hãy trở về nó. Mình chiên vậy cái phần khoai lang và thịt nó chín. Còn các bạn chiên lửa áp quá nó chưa kịp chín, bên ngoài thì nó khét. Nhìn thấy nó giòn và nó vàng đều rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ gấp nó lên nha, dựng đứng nó cho nó ráo dầu để cái phần dầu nó không ngấm. Bánh chả giò mình đã làm xong rồi nè. Bánh chả giò này thì mình thấy cái độ giòn nó rất là lâu luôn so với cái bánh tráng xốp. Mình để cả ngày nó không có bị mềm. Có thể kết hợp với rau cải mình cuốn lại rồi cái chấm thêm nước mắm chua ngọt ăn. Hoặc là mình ăn cùng với bún cũng ngon luôn nha. Ăn với nước lèo cũng hấp dẫn nữa. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh để cập nhật các video mỗi ngày, xem kênh hoàn toàn miễn phí. Và nhớ chia sẻ các video để mọi người cùng biết những cái món ăn ngon nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.